quay trở lại channel của mình ở dưới đây. Thì mình vừa mới viết những cái suy nghĩ với cả những cái cảm xúc của mình ra cuốn sổ này. Và mình nghĩ đấy là một cách rất là tốt để cho mình tự làm việc với chính bản thân mình, tự nói chuyện với bản thân mình và tự soi chiếu lại với cả chính mình, xem là những cái gì mà mình làm tốt hoặc là chưa tốt để mình cải thiện hoặc là sửa đổi ấy. Thì dạo này cái năng lượng của mình nó không được ổn định cho lắm, nó luôn ở mức vừa hoặc là mức thấp chứ không bao giờ lên cao đấy. Nói chung là mình vẫn ổn, chỉ là mình không có một cái năng lượng hay là không có một nguồn cảm hứng nào làm bất cứ một cái việc gì cả. Những cái việc hoàn thành thì mình vẫn phải hoàn thành, ngoài ra thì mình sẽ không muốn làm gì hết. Mình hiểu là bản thân mình có những cái khoảng thời gian như thế và mình cũng chấp nhận những cái khoảng thời gian như thế, và mình đã cho bản thân mình được nghỉ ngơi khoảng tầm hơn 1 tuần rưỡi rồi, chắc là tầm 2 tuần gì đấy. Tuy nhiên thì mình nhận thấy là mình không thực sự nghỉ ngơi ấy, có nghĩa là mình không làm gì hết nhưng mà đầu óc của mình lúc nào cũng suy nghĩ rất là nhiều thứ. Nó gọi là cơ thể thì đang nghỉ ngơi nhưng mà cái tâm trí lúc nào nó cũng đấm đá đánh nhau hết ở trong đầu mình. Thế nên là để giải quyết từng cái sự đấu tranh, cái conflict, cái cuộc đấu tranh trong đầu mình ấy, thì mình quyết định viết nó ra để mình giải quyết từng thứ một. Xong rồi mình nhận ra một điều là mình đã không thực sự nghỉ ngơi, có nghĩa là mình bị cuốn vào những cái thói quen độc hại. Thực ra thì mình không biết dùng một cái từ gì cho nó phù hợp, nhưng mà với mình để giải thích cái từ thói quen độc hại này, nó là những cái thói quen tạo cho chúng ta cảm giác an toàn tạm thời, và có thể là sau khi chấm dứt cái thói quen đấy chúng ta sẽ cảm thấy ghét bản thân, hay là chúng ta cảm thấy nói chung là tồi tệ đi, tiêu cực đi. Mình có thể lấy ví dụ như là đối với những cái bạn thích ăn đồ chiên rán hay ăn đồ ngọt chẳng hạn, thì trước khi ăn là chúng ta rất là thèm khát cái những thứ đấy, nhưng mà sau khi ăn xong thì chúng ta bảo là tại sao lại như thế, mình quyết tâm giảm cân rồi cơ mà, các thứ. Hoặc là đôi khi chúng ta có thể là dùng mạng xã hội, lướt mạng xã hội một cách không mục đích ấy. Lướt đến 2 giờ, 1 giờ sáng, rất là khuya, xong rồi cứ khi nào mà chấm dứt cái hành động lướt đấy xong thì chúng ta lại nghĩ là đã dặn lòng là phải ngủ sớm rồi, lướt cái này cũng không được tác dụng gì ấy, chúng ta cứ trách mắng bản thân ấy. Với bản thân mình nhá, thì đôi khi là mình chơi game, có nghĩa là bởi vì đầu mình suy nghĩ rất là nhiều, thế nên là để chạy thoát khỏi chính cái bản thân mình sẽ phải tìm một hành động nào đấy mà mình bị sa lãng đi. Và mình thì hay chơi game, khi mà mình chơi game ấy thì mình chỉ tập trung vào việc chơi game được, đúng không? Nhưng mà sau khi chấm dứt việc chơi game đấy thì mình lại cảm thấy là ôi sao lại tốn thời gian thế, xong rồi chơi game lại bị tiêu cực đi, bởi vì đôi khi là mình gặp những người đồng đội rất là kiểu như thế. Thì đấy gọi là những cái là thói quen tiêu cực, tạm thời cho chúng ta thỏa mãn cái nhu cầu, cái tôi, khiến chúng ta cảm thấy an toàn, nhưng mà sau khi chấm dứt thì chúng ta lại cảm thấy rất là tồi tệ. Thì mình nhận ra là mình đã không thực sự nghỉ ngơi như thế. Thì hôm nay mình sẽ vlog một ngày của mình với những hoạt động mà mình nghĩ là nó sẽ có thể tốt cho bản thân mình, nó thật sự là khiến cho bản thân mình nghỉ ngơi, để sau khi mà mình chấm dứt một ngày này đấy thì mình có thể nhiều năng lượng hơn. Yeah. Ok, thì mình bắt đầu thôi. Do I keep thinking of you? Something in my mind says I want to see you, but time has passed and I can't afford to lose you again. The little steps took so long, what a waste to go back. Mình có pha cho bản thân một ấm trà sáng nay. I don't want to lose you. I don't Oh my want to god. hurt you. I want to
trên mạng xã hội của mình ý, không biết là tại sao nó hiện rất là nhiều những cái nội dung như là viết 3 điều biết ơn khi mà mình thức dậy và trước khi đi ngủ. Thì thực ra là trong quá khứ mình cũng đã có cái thói quen như thế này rồi, nhưng mà cái tần suất của mình thực hiện những cái hành động đấy nó chưa đủ lâu dài để trở thành một thói quen ấy. Xong rồi tự dưng một hôm mình quên mất không làm, nên là từ những cái hôm tiếp theo mình quên béo luôn. Thì hôm nay mình sẽ bắt đầu viết lại những cái điều mà mình biết ơn khi mà mình mới ngủ dậy. Mình có nhận ra một cái điều mà khi mình bắt đầu đặt bút xuống viết những điều mình biết ơn thì cái khoảng thời gian đấy cảm giác như nó rất là chậm lại ấy. Và mình truyền tải một cái nguồn năng lượng rất là tích cực đến với vạn vật xung quanh. Mình không biết nữa, nhưng mà mình thật sự rất là thích cái nguồn năng lượng như thế, rất là enjoy. Ok, bây giờ thì mình sẽ viết 3 điều. I don't want to hurt you. I want to love you in every way I can. Ok, mình vừa viết 3 điều xong rồi mình sẽ đọc cho mọi người nhé. Điều đầu tiên là mình thật sự là một người hạnh phúc khi sáng ngủ dậy mình được sống và làm việc trong một đất nước yên bình. Điều thứ hai, mình biết ơn khi mình được ngủ dậy trên một cái chiếc giường ấm áp. Và điều thứ ba, thật tuyệt vời khi hôm nay trời nắng lên. Mình cảm thấy là khi viết những cái điều này ra ấy, mình đã gửi một cái niệm lành của chính bản thân mình cho vạn vật xung quanh. Và mình rất là thích trời nắng, nên là hôm nay trời nắng lên rồi. Ok. Ngon quá. Yes, I think about you every single night. Is it okay if I see you again? Đây là nước hoa nhưng mà mình lại không dùng thường xuyên lắm. Mùi của cái này khá là nhẹ nhàng, hình như là kiểu cỏ cây ấy. Thế nên là mình sẽ dùng để xịt chân ga phối điện. Nhìn rất là xinh luôn. Ôi, em ơi, nhìn màu xanh rất là xinh ấy. Ấm đâu ta? Em nhìn con mình thấy gấu thì đã thấy là bị lười rồi.
Mình đang định đi nấu một cái thứ gì đấy để ăn. Nhưng mà sau cả một buổi sáng dọn dẹp với cả quay kiếp các thứ như này, mình thấy là bản thân mình hơi mệt rồi. Mình nghĩ là đến lúc nên lắng nghe bản thân một tí. Hoặc là đấy cũng là biện minh cho việc là mình quá lười. Nhưng mà mình không biết nữa. Mình đang hơi buồn ngủ. Thực ra là quá buồn ngủ. Thế nên là mình sẽ ăn nhanh bánh mì và đi nghỉ trưa một tí. Ok. Hello. Trời tắt nắng rồi. When she said it's nice to have a friend like you, I never thought I'd have one of my own. All this time spent wishing I was someone new, but now I'm not alone. I wanna capture this beautiful feeling. What an adventure, and it's only beginning. It's nice to know you're on my side. I hope you know I'm on your side too. I'm here for you. Trời bắt đầu tắt nắng rồi nên là mình sẽ đi về. Hy vọng là chiếc video này sẽ giúp bạn cảm thấy thư giãn, và mọi người nhớ subscribe ủng hộ kênh của mình nhé. Bye bye. But you feel like a brother to me. So much laughter, I'm sorry for my mood swings.